Xin chào tất cả anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh review và đánh giá xe của Oshika. Lần đầu tiên Oshi xin gửi lời chào và chúc sức khỏe tới tất cả anh em. Đúng như tiêu đề của video, hôm nay Oshi sẽ đưa ra lời khuyên và đưa ra sự lựa chọn đúng đắn nhất cho anh em mà đang vân vân cũng như đang băn khoăn không biết là chọn Santa Fe phiên bản máy xăng cao cấp hay là dầu cao cấp. Cũng như là chương trình của tháng mới này, đầu tháng 9 em cũng xin cập nhật chương trình giá xe của chiếc Hyundai Santa Fe phiên bản xăng cao cấp luôn cho anh em. Hiện tại chiếc Hyundai Santa Fe phiên bản máy xăng cao cấp này đang có giá bán là 1 tỷ 240 triệu, cũng là giá tính thuế cho anh em, đó là giá niêm yết đấy ạ. Và chi phí lăn bánh tại tỉnh thì sao? Anh em cần chuẩn bị cho em là 1 tỷ 335 triệu là giá lăn bánh tại tỉnh. Còn tại Hà Nội là 1 tỷ 380 triệu. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh là 1 tỷ 360 triệu. Đối với những anh em nào đang có nhu cầu trả góp thì tại tỉnh cần chuẩn bị tối thiểu cho em là 375 triệu. Tại Hà Nội là 420 triệu và tại thành phố Hồ Chí Minh là 400 triệu tròn đấy ạ. Về thủ tục trả góp thì anh em cần chuẩn bị cho em hồ sơ, đó là những anh em đã lập gia đình thì cần ảnh chứng minh thư hai mặt của hai vợ chồng, cũng như là ảnh các mặt của sổ hộ khẩu và ảnh đăng ký kết hôn. Còn đối với anh em đang độc thân thì cần chuẩn bị cho em ảnh giấy xác nhận độc thân đến từ chính quyền địa phương mà anh em đang cư trú đó. Cùng với đó là ảnh chứng minh thư hai mặt của mình và ảnh sổ hộ khẩu các mặt đấy ạ. Đi sâu hơn vào tiêu đề của video thì anh em đang phân vân và băn khoăn không biết là chọn cho mình bản máy xăng hay máy dầu thì chỉ nghe tên thôi, em cũng sẽ chỉ ra ưu điểm của chiếc Hyundai Santa Fe phiên bản máy dầu và nhược điểm của chiếc máy dầu cùng với ưu nhược điểm của chiếc máy xăng ạ. Và chúng ta có thể hình dung được nguyên lý hoạt động của động cơ máy xăng và máy dầu nó khác nhau như thế nào rồi đúng không? Và đây sẽ là ưu điểm của chiếc Hyundai Santa Fe 2021 máy dầu. Nói về máy dầu thì những mẫu xe sử dụng động cơ máy dầu này được rất nhiều cánh máy dầu này yêu thích, bởi hiệu suất hoạt động là rất bền bỉ, khả năng chịu tải của những chiếc mẫu xe ô tô này vô cùng mạnh mẽ. Và đây là những điểm ưu mà tốt nhất của Hyundai Santa Fe máy dầu. Khả năng chịu tải rất là mạnh mẽ thì mặc dù việc mua xe Hyundai Santa Fe 2021 để tải hàng là rất là ít, bởi vì số tiền nó khá là lớn, nhưng mà không phải là không có. Đâu đó vẫn còn có nhiều người mua xe vừa để phục vụ nhu cầu đi lại cũng như để chở hàng hóa mỗi khi cần thiết. Thì nếu để ý bạn sẽ thấy rằng chiếc ô tô máy dầu luôn sở hữu cho mình là mô men xoắn rất là cao, ngân hưởng tại vòng tua thấp, và đây chính là mấu chốt giúp cho chiếc Santa Fe máy dầu này có thể sản sinh là công suất đạt cực cao, tạo điều kiện cho xe có thể tải hàng hóa nhiều hơn và di chuyển thoải mái trên những cung đường phức tạp như vùng lầy, dốc đứng hay đá sỏi. Về khả năng an toàn của chiếc Hyundai Santa Fe máy dầu này thì được nhiều chuyên gia đánh giá rất cao, bởi cơ bản là chiếc ô tô máy dầu đã sở hữu được nguyên lý hoạt động vô cùng an toàn. Việc xảy ra cháy nổ ở ô tô máy dầu thì hầu như là không có, bởi vì động cơ dầu không đánh lửa bằng buji và cũng không có bộ chế hỏa khí. Thay vào đó thì chiếc Hyundai Santa Fe 2021 này hoạt động theo kiểu nén không khí bằng áp suất ở nhiệt độ cao, và chỉ khi nhiệt độ chạm tới ngưỡng nhất định thì nguyên liệu mới tự bốc cháy. Điều này có nghĩa thì nhiệt độ cao nhất tại Việt Nam mới chỉ có khoảng 40 đến 45 độ vào mùa hè oi bức, cũng chẳng đủ để đốt cháy nguyên liệu bên trong động cơ, và đồng nghĩa với việc hạn chế tối đa việc cháy nổ, đảm bảo an toàn cho người dùng sử dụng đấy ạ. Về chi phí mua xe thì khác với chi phí phát sinh. Khi mua xe về còn rất nhiều khoản chi phí mà bạn cần phải trang trải trong quá trình sử dụng xe. Phải nói rằng chiếc Hyundai Santa Fe 2021 máy dầu đắt hơn máy xăng thì đây là vấn đề mặc định như vậy rồi. Còn tuy nhiên, giá dầu lại rẻ hơn giá xăng, và khi sử dụng về lâu dài thì sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí sử dụng so với chiếc Hyundai Santa Fe là máy xăng. Về động cơ thì đây cũng là một trong những ưu điểm giúp cho động cơ Santa Fe 2021 máy dầu được ưa chuộng tại thị trường Hàn Quốc. Cũng như nếu đã từng sử dụng xe hơi chắc hẳn việc đưa xe vào gara để sửa chữa sẽ mất rất nhiều chi phí. Nếu muốn tiết kiệm chi phí hoạt động thì hãy chọn cho mình một chiếc ô tô máy dầu, bởi tần suất hư hỏng vặt của những chiếc ô tô máy dầu là thấp hơn rất nhiều so với máy xăng. Còn về nhược điểm thì sao? Thì tốt đến đâu cũng phải có một vài nhược điểm, chỉ là người mua có chấp nhận hay không thôi. Và đây là nhược điểm của chiếc Hyundai Santa Fe máy dầu. Đánh giá về phần động cơ thì phải nói Hyundai Santa Fe máy dầu khá là ổn. Tuy nhiên theo các chuyên gia đánh giá xe tại Hàn Quốc, khi chạy thử Santa Fe thế hệ mới thì độ ổn đã được cải thiện đáng kể, và tiêu chí cách âm của xe cũng được đánh giá rất là cao. Tiếng động cơ có thể giảm được thiểu tối đa là không còn là nhược điểm nữa, và cũng được thay đổi hoàn toàn bởi động cơ máy là Smart Trim đó. Về chi phí sửa chữa thì xe Hyundai Santa Fe máy dầu rất ít hư hỏng, nhưng một khi đã hỏng ấy
thì lại tốn khá chi phí để sửa chữa. Giải thích cho việc này thì những chiếc xe ô tô máy dầu sở hữu các chi tiết rất là phức tạp bên trong lắp capo, và để sửa chữa thì nhân viên kỹ thuật cũng phải rất là lành nghề và đạt được mức độ chính xác phải cực cao. Đồng thời giá phụ kiện cũng không rẻ, nên khi bạn chọn mua xe thì nên lưu ý vấn đề này. Đa phần thì những chiếc xe ô tô máy dầu đều sở hữu một trọng lượng nặng hơn máy ô tô là máy xăng, và Hyundai Santa Fe cũng không phải là một ngoại lệ. Tuy nhiên, theo thông số đến từ hãng xe Hàn Quốc thì phiên bản dầu động cơ mới này sẽ sử dụng chất liệu nhôm thay vì thép. Trọng lượng sẽ giảm được hơn 20 cân, nên nhược điểm này cũng được cải thiện rất là tốt. Vì khí thải ra từ ô tô máy dầu chỉ nặng mùi hơn ô tô máy xăng và thải ra rất nhiều, đó là một vấn đề rất là băn khoăn. Và sử dụng động cơ dầu thì đôi khi ngồi trong khoang cabin sẽ thi thoảng sẽ mùi dầu mà mình trải nghiệm được. Đó là nhược điểm của chiếc Hyundai Santa Fe máy dầu. Còn đi sang phiên bản máy xăng cao cấp thì sao? Thì người mua hàng cũng như là người mua xe tại Việt Nam mình thì thường ưa chuộng máy xăng nhiều hơn máy dầu. Điều này cũng giải thích cho việc Hyundai Santa Fe mở bán rất nhiều phiên bản động cơ máy xăng tại Việt Nam. Các cánh mày râu thích sử dụng Hyundai Santa Fe máy xăng hơn so với máy dầu, một phần là vì giá rẻ, phần nữa là vì động cơ máy xăng sở hữu khả năng bứt tốc rất là tốt. Để có được khả năng bứt tốc tốt thì Hyundai Santa Fe máy xăng đã sở hữu khối lượng động cơ khá là nhẹ và công suất hoạt động cực cao, cùng với đó là vòng tua rất là cao. Mặc dù tần suất hư hỏng vặt của máy xăng có thể cao hơn là máy dầu, tuy nhiên việc sửa chữa những chiếc máy Santa Fe máy xăng lại không mất quá nhiều chi phí của chủ xe. Các chi tiết trên động cơ xăng cũng không phức tạp như động cơ dầu, nên việc sửa chữa tương đối là dễ dàng. Và tiếng ồn trên động cơ máy xăng thì sao, cũng không quá lớn, giúp cho người dùng có thể dễ dàng tìm được không gian yên tĩnh để nghỉ ngơi trong thoáng chốc. Đồng thời khối lượng động cơ xăng khá nhẹ nên sẽ không bị rung lắc khi di chuyển. Khí thải từ động cơ xăng cũng không quá nhiều khi không có mùi khó chịu. Sở hữu Santa Fe động cơ xăng cũng là cách mà bạn để bảo vệ môi trường xung quanh. Và khả năng vận hành của chiếc Hyundai Santa Fe máy xăng là vô cùng mượt mà và êm ái, nhờ động cơ nhẹ, tăng tốc nhanh. Bên cạnh đó, việc sở hữu công suất cao cũng tạo cảm giác phấn khích cho lái xe mỗi khi cầm lái. Và còn về nhược điểm của máy xăng thì sao? Thì bên cạnh những ưu điểm vượt trội trên cũng đâu đó cũng phải điểm đến khiến nhiều người không thích sử dụng máy xăng, như là những vụ việc như xe ô tô tự bốc cháy này, xe đang chạy bỗng dưng bốc cháy đều những mẫu xe sử dụng máy xăng. Nguyên nhân là do động cơ máy xăng hoạt động trên buji đánh lửa và bộ hỏa khí rất dễ bén lửa khi gặp nhiệt độ cao. Mặc dù giá xe rẻ hơn động cơ máy dầu, chi phí vận hành Hyundai Santa Fe 2021 khá cao do giá xăng tại thị trường Việt Nam tương đối là cao đấy. Và hai động cơ này nếu có cùng dung tích với nhau thì động cơ xăng sẽ tốn nhiều nhiên liệu hơn so với động cơ máy dầu. Về chiếc xe Hyundai Santa Fe máy xăng nhanh xuống cấp hơn so với máy dầu, và hầu hết là các mẫu xe máy xăng đều nhanh xuống cấp, không riêng gì Santa Fe. Cụ thể, khi mua xe bạn sử dụng khoảng 30 vạn cây thì xe sẽ bắt đầu xảy ra một vài tình trạng hư hỏng vặt cần sửa chữa và bảo dưỡng. Nếu tính toán cho một mẫu xe sử dụng lâu dài thì máy dầu vẫn là lựa chọn đáng cân nhắc hơn. Nghe đến đây thì quý vị và các bạn cũng như anh em đã đưa ra cho mình một lựa chọn rất là tương đối về khả năng cân đối tài chính của mình, hoặc là cố gắng hơn chút để sử dụng một chiếc xe bền bỉ lâu dài. Đối với em, một người bán xe, một người sử dụng xe thì ưu tiên nhất cho một người dùng tiết kiệm và không gian thoải mái như em sẽ sử dụng đó là động cơ máy dầu. Còn về phía anh em thì sao? Hãy đưa cho mình một sự lựa chọn đúng đắn, một sự đánh giá cũng như ý kiến gì hãy để phần dưới comment đây. Còn việc lựa chọn Hyundai Santa Fe 2021 máy dầu hay là máy xăng sẽ còn tùy thuộc vào việc bạn mua xe để sử dụng cho mục đích gì. Khi nào thì nên mua Hyundai Santa Fe 2021 máy xăng? Thì khi mà bạn lựa chọn phiên bản máy xăng, đó là cần tìm một chiếc xe có cảm giác lái tốt này, động cơ khỏe, khả năng bứt tốc rất là mạnh mẽ. Mua xe phục vụ gia đình không vì mục đích là chuyên chở hàng hóa. Giá rẻ, tiết kiệm chi phí sửa chữa. Mua xe để đi công tác và công việc. Nếu bạn đang tìm một mẫu xe như thế thì máy xăng đó là lựa chọn là đáng cân nhắc. Còn khi nào mà anh em nên sử dụng máy dầu thì đó là cần tìm một mẫu xe là tiết kiệm chi phí vận hành, ít hư hỏng vặt, dùng để chuyên chở hàng hóa này, thường xuyên di chuyển ở địa hình phức tạp, sỏi đá, vùng lầy và đi xa, sử dụng lâu dài, tiết kiệm chi phí bảo dưỡng, khả năng vận hành ổn định, nhất là về giá thành rất là giữ và ổn định cho anh em.
Trên đây là bản cập nhật chi tiết nhất về chi phí trả góp và thủ tục lăn bánh tại tỉnh cũng như Hà Nội cho chiếc Hyundai Santa Fe phiên bản máy xăng cao cấp mới nhất của đầu tháng 9 này. Và cũng là chi tiết một vài đánh giá khách quan nhất mang tính chất là tham khảo để quyết định mua xe bản xăng hay là dầu vẫn là ở quý anh em. Anh em cũng đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Oxy nhiều nữa. Cũng như chia sẻ hay có thắc mắc gì hãy để lại bình luận phía bên dưới phần comment dưới đây để Oxy giải đáp thắc mắc nhanh nhất và chuẩn chỉ nhất. Chúc anh em sức khỏe để cùng nhau vượt qua mùa dịch này. Và cảm ơn anh em đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Chúc anh em có thể đưa ra được lựa chọn chính xác nhất. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.